Nhắc đến những món ăn dân dã, hương đồng nồi, thuần Việt hay đặc sản đồ biển, người ta nghĩ ngay đến nhà hàng Ngọc Sương, tọa lạc tại số 11 đường Nguyễn Minh Trỗi, quận Phú Nhuận và có mặt tiền của đường Trường Sa. Nhà hàng khá khang trang, không gian thoáng đãng, sang trọng, trang trí đẹp, có không gian chơi dành cho trẻ em. Nhà hàng phù hợp cho tiệc của gia đình, tiệc công ty, họp nhóm, phòng riêng và sảnh chung, sang trọng lịch sự. Thức ăn hợp khẩu vị, trang trí bắt mắt. Nhà hàng thiết kế riêng từng vật dụng, từ chén đĩa, dụng cụ chứa nước chóng, hay khay mâm đựng đồ ăn, thật đáng để tận hưởng một không gian ăn uống đẳng cấp. Nhà hàng không chỉ nổi tiếng với các món hải sản hương đồng nội được biết độc đáo như là chả giò hải sản, cua lột chiên giòn, súp hải sản. Nhà hàng còn làm hài lòng và say mê các thực khách khó tính với những món ngon tuyệt như sườn nướng ống tre, gà nướng ống tre. Nhân viên ở đây phục vụ ân cần chu đáo. Đây là mặt tiền của đường Nguyễn Văn Trỗi, quận Phú Nhuận. Đây là một trong không gian phòng riêng. Kết hợp những yếu tố trên, Ngọc Sương xứng đáng là một trong những thương hiệu đẳng cấp trong nước, là một trong những địa điểm được chọn nhà hàng hàng đầu cho người sành ăn. Nào chúng ta hãy thử tham quan nhà hàng và tận hưởng các thức ăn của nhà hàng nhé. Đây là không gian bên trong một sảnh của nhà hàng. Các món ăn trang trí rất bắt mắt và hợp khẩu vị với người Á Đông. Sườn nướng ống tre. Đây là khu vực dành riêng cho trẻ em. Nhà hàng trang trí khá nhiều bức tranh đẹp. Con đường đến toilet
được trang trí những tranh của các thành phố nổi tiếng trên thế giới. Nhà hàng một mặt giáp đường Nguyễn Văn Trỗi, còn cổng này là giáp đường Trường Sa. Thank you for watching this video.